Hàng tá trang phục được ra mắt, hàng vạn gem đã bị thiêu rụi. Đâu mới là bộ long bào xứng tầm với vị vua của mọi ngôi làng, và đâu chỉ là một thảm họa thiết kế mà anh em phải né gấp. Chào mừng anh em đến với video ngày hôm nay. Chúng ta sẽ lột sạch tủ đồ của Manji Vương, xếp hạng không trượt bộ nào, từ rác nhất cho đến siêu phẩm tuyệt đỉnh nhất. Mọi sự phán xét sẽ vô cùng tàn nhẫn và dựa trên đúng 7 tiêu chí: thiết kế, màn trao sân, uy lực chém, hiệu ứng hình ảnh, tư thế gục, âm thanh và độ đã tay khi thực chiến. Cùng xem nhà vua của chúng ta lột xác thế nào nhé! Bắt đầu thế nào! Bậc A, đẳng cấp huyền thoại, đáng tiền và chất lượng. Nhóm này sở hữu những bộ giáp cực kỳ hoành tráng, độ chi tiết cao và có tính năng flex cực mạnh. Dù thỉnh thoảng vẫn bị soi ra một vài lỗi nhỏ hoặc thiếu một chút hoạt ảnh, nhưng tổng thể đây là những skin mang lại giá trị trải nghiệm cực cao. Nhiều bộ vé vàng trong nhóm này thậm chí còn tiệm cận đẳng cấp huyền thoại. Hạng 24, vua phán xử. Màu sắc hoành tráng và đậm chất sử thi, nhưng thiết kế tổng thể lại có phần hơi an toàn. Dù vậy, mình vẫn thấy trang phục vé vàng này khá tuyệt. Bộ áo giáp màu xám pha vàng cùng điểm nhấn đầu đại bàng trên ngực và găng tay trông thật hoàn hảo. Vũ khí cũng được đổi thành một chiếc búa vàng khổng lồ. Tạo hình này mang lại cảm giác như một phiên bản nâng cấp xịn sò của vua thời kỳ tăm tối. Ở sảnh, anh ta có màn gõ búa xuống đất 2 lần rồi gầm giống cực kỳ uy lực. Đáng tiếc là vì thuộc vé vàng và lính đi kèm là mặc định nên nó không có bất kỳ hiệu ứng hình ảnh nào nổi bật. Nhưng bù lại, mình rất thích cách anh ta luân phiên vung búa và tung những cú đấm thép vào công trình. Hoạt ảnh bị hạ gục cũng khá ngầu và chân thực khi anh ta đánh rơi mũ bảo hiểm, đứng ngơ ngác ôm đầu choáng váng. Tuyệt quá anh em ạ! Nhìn chung, đây là một trang phục vé vàng vô cùng tuyệt vời. Hạng 23, vua biệt kích. Trang phục này mang lại giá trị quá lớn đối với một skin vé vàng. Thiết kế mang đậm chất lính đánh thuê, ngực trần, quần giản di, khăn bandana đỏ, mặt bôi màu camo và vắt chéo một dải đạn trên vai. Tuy vậy, theo ý kiến của mình, ngoại hình này vẫn chưa phải là đẹp nhất. Điều thực sự làm nên sự đặc biệt của nó nằm ở các hoạt ảnh. Ở sảnh, anh ta có màn lấy đạn nạp vào chuôi dao cực dị. Hoạt ảnh di chuyển mới thực sự là đỉnh cao. Thay vì đi bộ, anh ta bò trườn sát mặt đất kiểu quân đội để tiếp cận mục tiêu. Thậm chí lúc ngủ hồi máu trên bệ, anh ta vẫn ôm khư khư toan dao và mơ về việc chiến đấu. Đó chưa phải là tất cả, hoạt ảnh bị hạ gục cũng cực kỳ kịch tính. Anh ta nằm quằn quại đau đớn với con dao kẹp chặt giữa cánh tay và ngực, vẻ mặt hoảng hốt kiểu "Ôi trời ơi, mình đã làm gì thế này?" Tuyệt quá anh em ạ! Nhìn chung, đây là một trang phục vé vàng vô cùng tuyệt vời. Hạng 22, vua tàn bạo. Mang đậm phong cách vùng đất hoang, đây là một trang phục vé vàng rất chất lượng. Anh ta cởi trần khỏe các hình xăm độc đáo, mặc giáp chắp vá bằng dây da và đội chiếc mũ sắt gai góc có phần cằm mạ vàng làm theo đúng hình dáng bộ ria mép đặc trưng. Điểm nhấn lớn nhất là vũ khí, cặp chùy xích, trông như 2 khối sao băng gắn gai và phát sáng cực ngầu. Hoạt ảnh của bộ skin này cũng được đầu tư rất tốt, khi thả xuống sẽ bốc lên một đám bụi và giáng đi kéo lê cặp chùy, tạo ra vệt đất mịt mù phía sau. Mình rất thích đòn đánh đu người, vung chùy toàn phá công trình, tạo ra hiệu ứng tia lửa xanh cam. Đặc biệt, nó trông thực sự bùng nổ khi kết hợp cùng găng tay khổng lồ. Điểm hài hước nhất là lúc bị hạ gục, anh ta giãy giụa vươn tay lấy vũ khí nhưng bất lực vì sợi xích vô tình quấn chặt quanh cổ, trông rất ngố. Nhìn chung, đối với một trang phục vé vàng, thiết kế và hoạt ảnh thế này là quá tuyệt vời. Hạng 21, vua băng giá. Đây là một trang phục bậc huyền thoại và thực ra nó là trang phục huyền thoại thứ 4 được ra mắt nên có thể coi là một trong những bộ skin đời đầu. Thiết kế có độ chi tiết rất tốt và hoàn hảo cho một vị vua xứ lạnh. Bộ sút xanh navy, áo choàng lông vũ cùng vương miện, găng tay và thanh kiếm đóng băng cực ngầu. Skin này khá ổn, nhưng thú thật, về mặt thẩm mỹ thì không hoàn toàn hợp nhãn mình lắm. Điểm trừ duy nhất là đôi mắt của anh ta trông hơi quá xanh và lạnh lẽo. Tất nhiên, bây giờ chúng ta đang soi xét vào những chi tiết cực kỳ nhỏ nhặt,
Đơn giản vì tất cả các trang phục top đầu còn lại đều quá tuyệt vời. Nhìn chung, trong một cuộc tấn công, nó mang lại cảm giác thực sự đặc biệt. Bộ skin sở hữu các hiệu ứng âm thanh tùy chỉnh rất đã tai như tiếng gió rít, tiếng băng vỡ và tiếng chuông mùa đông. Điểm cộng lớn nhất là đám lính thả ra cũng được làm riêng với trang phục đồng bộ vô cùng chất lượng. Hạng 20, vua Samurai. Đây là một trong những trang phục được Supercell thực sự đã làm rất tốt. Mình cực kỳ yêu thích bộ giáp Nhật Bản truyền thống, kết hợp giữa tông màu đỏ tía và đen, đi kèm đôi guốc mộc Geta. Đặc biệt, thành katana tuy chỉnh siêu ngầu cùng làn khói đen mờ ảo tỏa ra xung quanh, tạo cảm giác vô cùng bí ẩn. Hoạt ảnh của bộ skin này cũng rất ấn tượng, tiêu biểu là màn rút kiếm chém đít ống tre ở sảnh. Mình rất thích dáng tay luôn giữ chặt chuôi kiếm khi di chuyển. Khi vào trận, cách anh ta thủ thế rồi vung sức chém nát công trình, kèm theo hiệu ứng tia lửa và khói đen tỏa ra, thực sự là một hoạt ảnh siêu đẹp. Tuy nhiên, nếu bắt buộc phải chê, mình sẽ nói đòn tấn công thứ hai khi anh ta dùng vỏ kiếng để đập mục tiêu, trông hơi yếu và thiếu lực một chút so với đòn chém. Dù vậy, với cả hoạt ảnh gục ngã, quỳ gối, vươn tay khá kịch tính, tổng thể đây vẫn là một siêu phẩm. Hạng 19, Bạch Cốt Vương đã hồi sinh. Một trang phục huyền thoại hoàn toàn miễn phí. Về thiết kế, nó thực sự rất đẹp. Mình cực kỳ thích đôi mắt phát sáng xanh lục cùng cơ thể cấu tạo hoàn toàn từ xương sầu, nhưng vẫn nhận ra ngay anh ta nhờ bộ rìa mép vàng đặc trưng. Dù thoạt nhìn khá giống bản gốc, nhưng phiên bản hồi sinh này lại chi tiết hơn hẳn. Hoạt ảnh tạo dáng cực xịn khi các khúc xương tự lắp ghép lại, rồi anh ta ngửa cổ gầm thét giữa làn sương mù ma mị. Khi vào trận, màn thả quân có luồng sáng xanh giáng xuống cực ngầu. Mình rất thích dáng đi lê thanh kiếm xẹt lửa trên mặt đất. Mỗi đòn chém ngang hoặc bổ từ trên xuống, anh ta đều nhún nhảy và văng ra các hiệu ứng đầu lâu xanh lá. Cuối cùng, hoạt ảnh gục ngã cũng đỉnh không kém, toàn thân vỡ vụn thành đống xương với cái sọ nảy tưng tưng. Tổng thể quá tuyệt vời và vô cùng chi tiết, hoàn toàn xứng đáng lọt top trang phục kinh yêu thích nhất của mình. Hạng 18, vua phép thuật. Ra mắt cùng bản cập nhật Hon 15, anh ta mang đậm chủ đề phép thuật với mái tóc, đôi mắt, thanh kiếm và găng tay đều phát sáng màu trắng rực rỡ, kết hợp cùng áo choàng tím và sợi dây xích vắt ngang ngực. Ở sảnh, anh ta có màn tung kiếm lên không trung rất nghệ. Khi di chuyển, trang phục để lại hiệu ứng vệt sáng trắng tuyệt đẹp. Hoạt ảnh tấn công cực cháy khi thỉnh thoảng anh ta nâng kiếm qua đầu rồi giáng mạnh xuống bằng cả hai tay. Thêm một điểm cộng cực lớn là lính thả ra cũng được custom với tóc và kiếm trắng đồng bộ. Tuy nhiên, điểm trừ lớn nhất là hoạt ảnh bị hạ gục khá tệ. Anh ta chỉ đứng ngơ ngác một chỗ, dù bù lại, dáng ngồi thiền vắt chéo chân lúc hồi máu khá hay. Hạng 17, vua tương lai. Chi tiết của bộ này rất đẹp, đặc biệt là đám lính thả ra cũng mang phong cách tương lai với những chiếc mũ hình con và kiếm phát sáng. Mọi thứ trong bộ skin này làm trên mức trung bình. Thành thật mà nói, mình nghĩ thiết kế tổng thể đáng lẽ có thể tốt hơn, nhất là mái tóc trắng điểm vệt đen nhìn không hợp gu mình cho lắm. Lý do khiến trang phục này vẫn đứng ở vị trí cao là nhờ hiệu ứng hình ảnh cực ngầu. Khi chuẩn bị chém vào công trình, thanh kiếm điện sẽ sáng rực lên. Ở sảnh, anh ta có màn chạm vào kính râm đỏ để nhận thông tin trên đồng hồ đeo tay rất thú vị. Đặc biệt, trang phục này sở hữu một trong những hoạt ảnh bị hạ gục mà mình thích nhất. Anh ta đứng choáng váng trong khi các luồng điện tự giật ngược lại chính mình. Thật sự rất hài hước và ấn tượng. Dù thiết kế ngoại hình còn có thể cải thiện, nhưng trải nghiệm hiệu ứng thì đúng là không chê vào đâu được. Hạng 16, vua guitar điện. Đóng vai trò là tay guitar chính của ban nhạc Missile, nhiều anh em đã gọi đùa trang phục này là phiên bản vua âm nhạc 2.0 cực ngầu.
Ngoại hình mang đậm phong cách rock metal, có vẻ được lấy cảm hứng từ Peter Steele. Anh ta có mái tóc đen dài rũ rượi, mặc áo khoác denim, nổi bật với chiếc cằm kim loại và con mắt đỏ rực phát sáng. Vũ khí là cây guitar 6 dây màu vàng rực rỡ. Ở sảnh hay khi di chuyển, anh ta luôn say sưa gảy đàn, văng ra các tia lửa điện màu xanh lam và giơ tay biểu tượng Rock On. Khi thả xuống trận, một chùm tia sét xanh từ trên trời sẽ giáng xuống cực ấn tượng. Mình rất thích đòn tấn công vung đàn ngang hông hoặc đập từ trên đầu xuống, tạo ra hiệu ứng va chạm mang đậm phong cách pop art. Điểm nhấn hài hước nhất là lúc gục ngã, anh ta gục gối, cây đàn kẹt sau đầu và bị dây đàn siết chặt quanh cổ, loay hoay tìm cách gỡ ra. Ngay cả lúc ngủ hồi máu, anh ta vẫn vừa ngáy vừa gảy đàn với các chữ Z bay lên mang theo dòng điện xanh mướt. Dù lính thả ra, Barbarian vẫn chỉ là mặc định, nhưng với sự đầu tư kỹ lưỡng về hoạt ảnh và hiệu ứng điện xanh mướt mắt, đây thực sự là một trang phục huyền thoại quá chất lượng. Hạng 15, vua Tết Nguyên đán. Bộ này chắc chắn đáng tiền hơn cái skin Tết âm lịch đời đầu là vua chiến binh rất nhiều. Mình hoàn toàn yêu thích thiết kế này, cách họ biến kinh hóa thân thành một chú hổ trắng thực thụ. Nhìn vào tay, chân và chiếc đuôi là thấy ngay, thật đáng kinh ngạc. Anh ta được trang bị 2 lá cờ lớn sau lưng, búi tóc đuôi ngọa và có dáng đi vác kiếm trên đỉnh đầu khá độc lạ. Phải công nhận, hồi đó Supercell rất siêng làm hoạt ảnh và âm thanh tùy chỉnh. Bộ skin có dàn âm thanh cực đỉnh với tiếng gầm gừ, tiếng vải cờ phấp phới và tiếng kim loại va chạm. Hoạt ảnh tấn công là một điểm nhấn tuyệt vời. Mỗi khi anh ta giáng đòn vào hệ thống phòng thủ, bạn sẽ thấy hiệu ứng vết cào và dấu chân hổ văng ra. Điều này thực sự quá ngầu. Điểm cộng lớn nữa là lính thả ra, Barbarian cũng được custom đội mũ hổ trắng đồng bộ. Ngay cả hoạt ảnh bị hạ gục cũng được thiết kế riêng đẹp mắt, mang đậm tinh thần võ thuật khi anh ta áp một nắm đấm vào lòng tay kia, chứ không phải chỉ ôm đầu như bình thường. Lúc hồi máu thì nằm nghỉ ngơi trên bệ với thanh kiếm cắm vắt vẻo. Tổng thể, mọi chi tiết từ âm thanh đến hình ảnh đều được chăm chút vô cùng tỉ mỉ. Mình thực sự rất thích trang phục này. Hạng 14, vua lửa. Chủ đề thực hiện quá xuất sắc. Mình thực sự thích những skin thay đổi hoàn toàn diện mạo của Barbarian King một cách triệt để như thế này. Dù lính thả ra vẫn chỉ là mặc định, nhưng thiết kế của nhà vua đã gánh lại tất cả. Đây là một trang phục cực kỳ cháy đúng nghĩa. Toàn thân anh ta được đúc từ dung nham nóng chảy, bọc trong bộ giáp đen hầm hố. Đầu anh ta bị khóa trong một chiếc lồng sắt gai và đang bốc cháy ngùn ngụt theo đúng nghĩa đen, trông cực kỳ ngầu. Thanh kiếm răng cưa với phần mũi nóng rực của anh ta thì quá đỉnh. Ở sảnh, anh ta gầm gừ và tự nướng lưỡi kiếm vào chính ngọn lửa trên đỉnh đầu mình. Khi di chuyển, thanh kiếm già xuống đất để lại một vệt lửa kéo dài bừng bừng. Ngay cả trong trận chiến, bạn cũng có thể thấy hiệu ứng lửa bung xõa rực rỡ qua 2 hoạt ảnh tấn công tùy chỉnh, chém ngang hoặc đâm tới. Hoạt ảnh bị hạ gục lại rất hài hước, anh ta nằm sấp cố gượng dậy, trông y như đang tập hít đất, chống đẩy vậy. Còn lúc hồi máu thì ung dung ngồi tháo lồng sắt treo lên thanh kiếm phía sau, một thiết kế thực sự đáng kinh ngạc. Hạng 13, vua xúc tu rau câu, thuộc bộ Masarama. Trang phục huyền thoại này là sự kết hợp vô cùng quái đản nhưng thú vị giữa nét vẽ 2D của Glassarama và thú cưng sứa dữ tợn. Tạo hình của anh ta bị hóa thạch dẻo một nửa, phần đầu hoàn toàn là thạch với chiếc lưỡi khổng lồ thè ra ngoài. Đôi khi anh ta còn tự liếm mắt mình. Cánh tay trái bị thay thế bởi 3 chiếc xúc tô lớn. Khi di chuyển, anh ta liên tục nhỏ giọt và để lại một vệt thạch nhầy nhụa trên mặt đất cực kỳ hài hước. Khi thả xuống sẽ có một đám khói và thạch văng tung tóe. Các đòn tấn công trông rất dị. Anh ta vươn dài xúc tu để tát hoặc giáng mạnh từ trên đỉnh đầu xuống công trình. Đặc biệt khi dùng găng tay khổng lồ, chùm xúc tô khổng lồ đập phá khiến bạn không thể nào lọt anh ta khỏi tầm mắt. Dù khá đáng tiếc vì lính thả ra vẫn là mặc định,
nhưng các hoạt ảnh khác lại gánh cực tốt. Lúc gục ngã, anh ta nằm giãy giụa, thè lưỡi và bị chính đống xúc tô của mình siết chặt cổ. Còn khi nâng cấp, anh ta nằm ngáy thong thả, tay ôm khư khư chiếc xúc tu như đang ôm gấu bông vậy. Nhìn chung đây là một thiết kế điên rồ nhưng thực sự cuốn hút. Hạng 12, Vô địch Vương. Đây là một trong những trang phục được cộng đồng fan cực kỳ yêu thích. Anh ta khoác lên mình bộ giáp vàng rực rỡ, kết hợp với các điểm nhấn màu đen và tím, cùng với đó là một thanh gươm rực lửa tùy chỉnh vô cùng bắt mắt. Điểm sáng lớn nhất của bộ trang phục này đối với mình chính là bộ hiệu ứng ngọn lửa. Hoạt ảnh chào sân khi thả xuống bùng lên bằng lửa rất ngầu. Trong các cuộc tấn công, nhát chém tạo ra các hiệu ứng hình ảnh ngọn lửa tuyệt đẹp và cực kỳ đã mắt. Đặc biệt, lính thả ra Barbarian được làm riêng vô cùng cháy với bộ giáp đen và gươm lửa. Thành thật mà nói, đám lính này trông có khi còn ngầu hơn cả kinh cơ. Tuy nhiên, mình nghĩ bản thân thiết kế tổng thể đáng lẽ có thể làm tốt hơn một chút nữa. Điểm trừ là chiếc mũ bảo hiểm trông có vẻ không thực sự ăn nhập với anh ta cho lắm, và hoạt ảnh lúc bị hạ gục cũng không phải là tốt nhất. Tất nhiên, mình biết là bây giờ chúng ta đang đi vào soi xét những chi tiết rất nhỏ, đơn giản vì khi đã tiến sâu vào bảng xếp hạng thì tất cả các trang phục đều đã quá tuyệt vời rồi. Bậc S, siêu phẩm hoàn hảo, đỉnh cao thực chiến. Đây là nhóm trang phục xuất sắc nhất game hiện tại. Thiết kế đột phá, chủ đề rõ ràng, hiệu ứng hình ảnh và âm thanh vô cùng bùng nổ. Mọi chi tiết nhỏ đều được chăm chút kỹ lưỡng, mang lại trải nghiệm hoàn hảo không có điểm chê. Hạng 11, Vua Rồng. Nguyên một set xanh lam phát sáng siêu ngầu. Ngoại hình của anh ta nổi bật với vương miện xanh lá, đôi mắt rực rỡ, cùng thanh kiếm và găng tay được làm hoàn toàn từ dòng nước. Khi di chuyển, xung quanh anh ta luôn nổi lên những bong bóng nước, và ở sảnh còn có màn nhảy xoay vòng cực điệu nghệ. Không phải bàn cãi, mình hoàn toàn yêu thích cách họ biến anh ta thành một con rồng thực thụ, trông cực kỳ chất. Anh ta thực sự lơ lửng bay luôn. Mình hay đùa là ước gì anh ta làm shipper giao đồ ăn cho mình, với tốc độ bay đó thì đồ ăn sẽ đến nơi cực kỳ nhanh. Cách anh ta đập nát công trình bằng những cú đấm hay nhát chém tạo hiệu ứng văng bọt nước tung tóe thực sự rất đã mắt. Điểm cộng cực lớn là lính thả ra cũng được custom thành những chiến binh Barbarian rồng da xanh cầm kiếm bạc xịn sò. Dù các hoạt ảnh như lúc gục ngã, quỳ gối ôm đầu choáng váng hay khi nằm nghỉ ngơi trên bệ khá cơ bản, tổng thể đây vẫn là một siêu phẩm. Nhưng tất nhiên, nếu đem so sánh với các trang phục sắp tới ở top đầu, mình phải thừa nhận rằng thiết kế của chúng còn đẹp và đẳng cấp hơn nữa. Hạng 10, Samurai bóng đêm. Khi đã lọt vào top 10 của bảng xếp hạng, mọi chi tiết nhỏ đều mang tính quyết định. Đây là một phiên bản giới hạn được làm lại từ bộ Samurai King gốc. Ngoại hình của anh ta được lột xác hoàn toàn với tông màu đen và vàng kim cực kỳ hầm hố. Mình rất ấn tượng với làn da đen tuyền, đôi mắt đỏ rực phát sáng, cùng bộ giáp và đôi guốc Geta quai vàng chuẩn phong cách Nhật Bản. Điểm khác biệt lớn nhất và ăn tiền nhất so với bản gốc chính là ngọn lửa rực cháy trên cơ thể, tỏa ra làn khói đen mỗi khi di chuyển. Màn chào sân vô cùng ấn tượng với vòng lửa dưới chân khắc họa chiếc mũ samurai. Khi tấn công, anh ta vẫn giữ hai tư thế, vung kiếm chém hoặc đập bằng vỏ kiếm, nhưng giờ đây, mỗi đòn đánh đều kèm theo hiệu ứng tia lửa rực rỡ văng ra trên công trình. Hoạt ảnh lúc gục ngã cũng rất kịch tính, anh ta quỳ gối vươn tay lấy thanh katana rơi trên mặt đất, các mảnh giáp văng vãi xung quanh, và ngọn lửa hừng hực giờ chỉ còn là những tia tản tro màu cam leo lét. Lúc nâng cấp, anh ta ngồi thiền thanh tịnh, tựa vào dạng tre. Dù lính thả ra vẫn là mặc định,
và bộ chuyển động cơ bản giống hệt bản cũ như màn chém đứt ống tre ở sảnh. Nhưng sự nâng cấp mạnh mẽ về màu sắc và hiệu ứng lửa đã khiến trang phục này trở nên vô cùng bí ẩn và bắt mắt. Hạng 9. Vua giải đấu. Đây là trang phục bạn có thể mở khóa trong cửa hàng giải đấu với giá 2.000 huy chương. Việc sở hữu một trong những trang phục League là sự flex tối thượng. Nó cho thấy tính kỷ luật và sự cày cuốc mà bạn đã bỏ ra cho giải đấu hội chiến của bang hội mình. Nhưng không chỉ có vậy, thiết kế mang lại cảm giác mạnh mẽ và phù hợp, không giống như những trang phục khác mà bạn chỉ việc bỏ tiền ra mua. Các hoạt ảnh tấn công của nó rất cơ bản. Theo tôi, nó đáng lẽ phải giống như vua phép thuật, nơi anh ta nhảy lên không trung rồi giáng đòn xuống hệ thống phòng thủ. Trang phục này cũng không có hiệu ứng hình ảnh và không có hiệu ứng âm thanh tùy chỉnh. Điều này thật đáng thất vọng. Nhưng tôi đồng ý, đây là một trong những thiết kế đẹp nhất game. Vì vậy, nếu bạn không quan tâm đến những thứ khác và chỉ muốn một thiết kế đẹp, thì đây có thể là trang phục hoàn hảo dành cho bạn. Xin nhắc lại, bạn cần tới 2.000 huân chương. Mặc giáp kim loại sáng bóng, skin này mang tính chất khoe mẽ, cực kỳ cao vì hiếm người có, không mua được bằng tiền mà phải mua bằng kỹ năng, huy chương Clan War. Không bàn về hoạt ảnh, chỉ riêng độ hiếm và cách mở khóa. Hạng 8. Vua Thạch Nhân. Đây là một trong những trang phục vé vàng tuyệt vời nhất trong Clash of Clans. Theo cốt truyện, có vẻ như một chú golem đã uống đẫm tiên dược đen, đánh cắp vương miện, tự đẽo một thanh gươm đá và giữ lại chiếc găng tay đặc trưng để ra trận thay cho King. Mình cực kỳ thích sự đồ sộ của thiết kế này, anh ta dường như chiếm nhiều diện tích nhất trên chiến trường và khi kết hợp với trang bị găng tay khổng lồ, vua Thạch Nhân thậm chí còn hóa khổng lồ và bành trướng hơn nữa. Đó thực sự là một combo cực kỳ cháy. Dù lính thả ra vẫn là mặc định và chỉ có một hiệu ứng hình ảnh nhỏ lúc bật kỹ năng, nhưng bộ skin này sở hữu 100% hoạt ảnh và âm thanh tùy chỉnh. Từng bước đi lạch bạch nặng nề, tiếng đá vỡ vụn loảng xoảng khi anh ta luân phiên tung cú đấm và vung thanh gươm đá chém vào công trình, mang lại cảm giác y hệt như một quái vật golem thực thụ. Ngay cả lúc nghỉ ngơi hồi máu, anh ta cũng quỳ gập người lại, thu mình lại trông rất cục mịch. Chỉ cần nhìn vào con golem khổng lồ này thôi là đã thấy uy lực rồi, một sự thay đổi diện mạo vô cùng ấn tượng. Hạng 7. Vua nổi loạn. Bộ trang phục này thực sự là một siêu phẩm cơ khí 100%, không còn chút da thịt hữu cơ nào, nổi bật với lưng gắn đầy ống túy và cặp nắm đấm thép phát sáng rực rỡ. Điểm ăn tiền đầu tiên là kích thước cực kỳ đồ sộ, dáng đi lầm lì của anh ta hệt như một con dã thú, và khi mang trang bị găng tay khổng lồ, thân hình này bành trướng không hề thua kém vua Thạch Nhân. Màn chào sân giáng xuống bằng một chùm tia sáng từ trên trời vô cùng mãn nhãn. Nhưng điều đáng kinh ngạc nhất là hoạt ảnh tấn công. Anh ta gầm gừ, xoay chuyển cổ tay để tụ năng lượng, rồi tung ra chuỗi combo đấm liên hoàn 1-2 trái phải, giáng thẳng xuống công trình. Thật khó tin với cách Supercell tạo ra hiệu ứng mượt mà này. Hoạt ảnh bị hạ gục cũng kịch tính không kém, một cánh tay máy bị gãy gập, các khớp nối giã ra và toàn thân anh ta run rẩy vì chập mạch đau đớn. Ngay cả lúc ngủ nâng cấp, anh ta cũng thở ra các chữ Z kèm biểu tượng vòng xoay đang tải cực kỳ công nghệ. Hoàn hảo, không có bất kỳ hạt sạn nào. Chắc chắn đây là một thiết kế xứng đáng ngự trị ở top đầu. Hạng 6. Hầu Vương. Thuộc bộ trang phục thuộc Tết âm lịch năm Ngựa Lửa. Đây là một thiết kế lột tả hoàn hảo hình tượng Tôn Ngộ Không. Ngoại hình bám sát nguyên tác với bộ lông nâu, giáp đỏ đen viền vàng, vương miện đính 2 chiếc lông trĩ vươn dài kiêu hãnh. Vũ khí tất nhiên là cây thiết bảng với 2 đầu rực lửa. Điểm ăn tiền nhất chính là cơ chế lướt đi lơ lửng trên cân đầu vân vô cùng độc đáo thay vì đi bộ lạch bạch. Khi thả xuống trận, anh ta xuất hiện oai phong cùng một vòng lửa hừng hực dưới chân.
Hoạt ảnh tấn công thực sự ấn tượng, anh ta múa gậy đâm tới hoặc tung người lộn nhào cực cao trên không rồi giáng mạnh xuống công trình, tạo ra vụ nổ lửa rực rỡ kèm âm thanh xé gió cực kỳ đã tai. Lúc gục ngã lại mang đến tiếng cười khi anh ta nằm bó gối, loay hoay vì bị trói chặt bởi chính dải lụa đỏ của mình. Đẳng cấp nhất là lúc nâng cấp, nhà vua ngồi thiền giữ thăng bằng tuyệt đối trên đỉnh gậy, thả những chiếc đèn lồng giấy bay lên không trung rồi vỡ tung thành tia lửa. Dù lính thả ra vẫn là mặc định, nhưng với bộ chuyển động nhào lộn mượt mà và cảm giác lướt mây độc nhất vô nhị, đây chắc chắn là một siêu phẩm xứng đáng vinh danh ở top đầu. Hạng 5, Vua Bóng Ma. Tuyệt phẩm cho người mê kinh dị, đây chắc chắn là một trong những trang phục tuyệt vời nhất Clash of Clans. Chủ đề kinh dị được thực hiện cực kỳ xuất sắc và mang lại sự kết hợp màu sắc mà mình yêu thích nhất. Ngoại hình anh ta là một bộ xương khô khoác áo giáp xích, râu tóc xanh lam ma mị với ánh sáng phát ra từ hốc mắt. Cả vương miện và găng tay đều được làm từ xương trắng dã. Thay vì đi bộ, anh ta lướt bay lơ lửng trên mặt đất, để lại một vệt sương mù giăng kín những chiếc đầu lâu. Điểm đỉnh cao nhất là anh ta thậm chí không thèm cầm vũ khí. Khi giáng đòn vào phòng thủ, thanh kiếm ma thuật sẽ tự động xoay quanh người anh ta rồi mới chém tới. Mỗi đòn đánh còn văng ra hiệu ứng mảnh xương vỡ vụn. Trông quá ngầu. Các dải ánh sáng ma quái bổ vây xung quanh thực sự rất bắt mắt, và chắc chắn anh em sẽ đồng ý với mình. Nhìn anh ta càn quét cực kỳ đã tai. Đội lính thả ra cũng được làm mới lại với mái tóc trắng và giáp xích hắc ám. Ngay cả lúc ngủ hồi máu, anh ta vẫn lơ lửng trên bệ đá, tay ôm khư khư thanh kiếm. Một siêu phẩm ma quái vô cùng đáng mua. Hạng 4, Vua Thức Tỉnh. Thuộc bộ trang phục Kỷ Băng Hà, đây có lẽ là thiết kế đỉnh nhất của cả set. Ngoại hình của nhà vua lột xác hoàn toàn với làn da xanh lè lạnh lẽo, cởi trần và khoác trên vai tấm da sói. Nửa trên khuôn mặt bị che khuất bởi chiếc mũ sừng đen hầm hố, đôi lông mày tỏa ra hàn khí, còn bộ ria mép trắng thì được tết thành 4 bím tóc bọc kim loại cực chất. Nổi bật nhất là thanh gươm hắc kim khắc đầy cổ ngữ phát sáng rực rỡ. Hoạt ảnh của bộ này cũng vô cùng mãn nhãn. Khi di chuyển, anh ta để lại những dấu chân tuyết trên mặt đất. Màn chào sân dũng mãnh đi kèm một vòng ấn thạch băng giá hiện ra dưới chân. Mỗi đòn chém hoặc đâm đều làm văng ra những mảnh băng vỡ vụn tuyệt đẹp. Đặc biệt, khi kết hợp với găng tay khổng lồ, thân hình anh ta phình to bành trướng cùng luồng hàn khí tỏa ra phía sau trông thực sự áp đảo. Lúc gục ngã, anh ta nằm nhoài người cố giưỡn lấy thanh gươm giữa những bông tuyết và cơn gió lạnh buốt thổi qua. Ngay cả khi ngủ nâng cấp, những chữ Z bay lên cũng mang hiệu ứng đóng băng. Với sự đầu tư cực kỳ tỉ mỉ vào chi tiết và hiệu ứng, đây chắc chắn là một cực phẩm băng giá mà anh em không thể bỏ qua. Hạng 3, Vua Hoạt Hình Cuồng Nộ. Đây là một thiết kế mang đậm phong cách anime với ngoại hình cực kỳ phá cách. Anh ta cởi trần khoe cơ bụng 6 múi, thân hình chia làm hai nửa, một bên da sáng bình thường, bên kia nhuốm màu tím hắc ám. Mái tóc vàng dựng ngược xõa dài đằng sau, tay phải bọc giáp vàng đồ sộ, trong khi tay trái quấn băng trắng đầy phong trần. Điểm ăn tiền nhất của trang phục này là vũ khí song kiếm, một thanh gươm lửa bốc khói ngùn ngụt và một thanh gươm băng tỏa hơi lạnh. Màn chào sân bắt đầu bằng một chùm tia sáng vàng rực rỡ giáng xuống từ bầu trời. Đáng chú ý, đây là một trong những trang phục hiếm hoi sở hữu hai hiệu ứng đòn đánh riêng biệt. Hiệu ứng bùng nổ lửa đỏ khi bổ kiếm từ trên cao và vệt băng xanh lam khi lộn vòng chém tới. Đặc biệt, khi kết hợp với găm tay khổng lồ, thân hình anh ta phình to bành trướng cùng luồng hàn khí tỏa ra phía sau trông thực sự áp đảo. Ở sảnh chờ, anh ta có màn cắm song kiếm xuống đất, bẻ cổ bẻ khớp cực kỳ ngông nghênh. Hoạt ảnh gục ngã cũng rất kịch tính khi anh ta nằm sấp, hai thanh gươm cắm phập thẳng vào lưng. Lúc ngủ nâng cấp, nhà vua ngồi thiền khoanh chân tĩnh lặng, đặt kiếm lên đùi với các ký tự bay lên bốc cháy rực rỡ.
Dù lính thả ra vẫn là mặc định, nhưng với sự đầu tư quá chất lượng về vũ khí và hoạt ảnh tấn công kép, đây thực sự là một siêu phẩm vô cùng đáng tiền. Hạng 2, vua vảy rồng. Theo cốt truyện, anh ta là người gác cổng pháo đài rồng, mang lòng thù hận sâu sắc vì lũ rồng đã phá hủy quê hương. Mình cực kỳ thích những skin mang phong cách nghiêm túc và tỏa ra aura áp đảo thế này, gợi nhớ ngay đến sự bá đạo của vua cuồng bạo hay vua giải đấu. Aura vua vảy rồng áp đảo, nghiêm túc và lạnh lùng. Ngoại hình anh ta toát lên vẻ uy dũng với tư thế hiên ngang, khoác áo choàng vảy rồng đỏ rực, lồng ngực phát sáng như một chiếc lò nung, đầu đội mũ cánh rồng với đôi mắt vàng sắc lạnh. Giá mà phần mặt nạ được kéo xuống thì chắc chắn còn ngầu hơn nữa. Thanh gươm trên tay được rèn từ chính cánh cổng pháo đài, tỏa sáng trắng xóa như vừa rút ra khỏi dung nham. Màn chảo sân vô cùng ấn tượng với một vòng xích lửa hừng hực hiện ra dưới chân, dáng đi lầm lì bệ vệ như một ông trùm. Những đòn vung gươm hoặc lốc kiếm tạo ra hiệu ứng nổ lửa cực kỳ bắt mắt và rõ ràng. Hoạt ảnh gục ngã khá kịch tính, thanh gươm đâm phập vào bụng, anh ta ôm vết thương cố rút nó ra trong khi pháp thuật rỉ ra ngoài. Lúc nâng cấp lại mang dáng vẻ ngạo nghễ, khoanh tay ngồi thiền tĩnh lặng, kiếm cắm nứt cả mặt sàn, thở ra những chữ Z quấn xích rồi bùng cháy thành tro. Dù lính thả ra là mặc định, nhưng với độ cháy và uy lực này, đây chắc chắn là một siêu phẩm không thể bỏ qua. Hạng 1, vua cuồng bạo. Thuộc bộ lời nguyền vũ trụ, vua cuồng bạo thực sự là một con quái vật. Mình dám khẳng định đây là trang phục yêu thích nhất của mình, cũng như hầu như tất cả anh em cho đến thời điểm hiện tại, tỏa ra uy lực lấn át cả vua giải đấu. Vị vua của mọi vị vua. Ngoại hình anh ta cực kỳ đồ sộ, to ngang ngửa vua thạch nhân. Nửa thân trần bị nguyền rủa biến dạng thành cánh tay quỷ đỏ rực đầy gai nhọn và pha lê. Anh ta mặc quần tím rộng, quấn băng xác úp ở chân, khoác áo choàng đỏ. Chiếc mũ giáp che kín mặt, chỉ chừa lại một con mắt vàng duy nhất phát sáng hình ngôi sao. Đặc biệt, thanh đại kiếm vác trên vai có kích thước khổng lồ. Ở sảnh chờ, anh ta ôm đầu đau đớn, gầm rú với luồng sát khí đỏ rực bủa vây. Màn chào sân bắt đầu bằng một vụ nổ đỏ chói dưới chân. Từng đòn chém ngang hay lốc kiếm bổ xuống đều tạo ra những vệt sát thương sắc lẹm. Nhất là khi kết hợp với găng tay khổng lồ, thân hình anh ta hóa điên bành trướng càn quét mọi thứ vô cùng choáng ngợp. Lúc gục ngã, anh ta điên loạn vươn tay rút thanh gươm cắm dưới đất giữa những tia sét đỏ giật liên hồi. Trái ngược lại, khi nâng cấp, nhà vua quỳ gối tì hai tay lên thanh gươm trên bệ tĩnh lặng. Dù lính thả ra là mặc định, nhưng sự điên cuồng và sức ép tuyệt đối từ bộ hoạt ảnh này chắc chắn xứng đáng điểm 10 trên 10. Nhìn lại hành trình từ vị trí số 65 cho đến đỉnh cao, chúng ta mới thấy Supercell đã thực sự đưa việc thiết kế trang phục trong Clash of Clans lên một đẳng cấp hoàn toàn khác. Từ những bộ vé vàng mang lại giá trị vượt xa mong đợi, cho đến những siêu phẩm huyền thoại với hiệu ứng hình ảnh và âm thanh khiến chúng ta phải há hốc mồm kinh ngạc. Mọi chi tiết nhỏ, mọi hoạt ảnh tấn công hay gục ngã đều được chăm chút quá mức tỉ mỉ. Tất nhiên, đây chỉ là đánh giá cá nhân của mình dựa trên 7 tiêu chí: thiết kế, màn chào sân, uy lực chém, hiệu ứng hình ảnh, tư thế gục, âm thanh và độ đã tay khi thực chiến. Bảng xếp hạng này có thể đúng với mình, nhưng còn các bạn thì sao? Đâu mới là vị vua thực sự trong lòng anh em? Hãy spam ngay dưới phần bình luận cho mọi người cùng biết nhé! Nếu anh em thấy video này mãn nhãn và thú vị, đừng tiếc gì mà không đập nát nút like và nhấn đăng ký kênh giúp mình nhé. Cảm ơn anh em rất nhiều và hẹn anh em vào những video sắp tới nhé!